Chúng ta đang sống trong thời đại mà tốc độ là ưu điểm, càng nhanh càng tốt. Bạn đang đói. Điện thoại cho phép bạn đặt đồ ăn từ vô số nhà hàng và giao đồ ăn ngay lập tức. Bạn muốn được giải trí. Các dịch vụ phát trực tuyến ngày nay mang những bộ phim truyền hình mới nhất vào phòng khách của bạn. Chỉ bằng một nút nhấn, chúng ta có thể giao tiếp trực tiếp với mọi người trên toàn thế giới và nhận thông tin ngay lập tức, bất kể chúng ta ở đâu, miễn là chúng ta có kết nối Internet. Nhờ các ứng dụng hẹn hò, chúng ta cũng có quyền truy cập vào một nhóm bạn tình tiềm năng lớn chưa từng có. Bất cứ khi nào sử dụng điện thoại thông minh của mình, bất cứ điều gì chúng ta đều muốn nó nhanh chóng, bởi vì xét cho cùng, thời gian là tiền bạc và chúng ta không muốn lãng phí bất kỳ thứ gì trong số đó. Khả năng tăng tốc nhiều quá trình trong cuộc sống dường như là một điều may mắn. Chúng ta có thể sống hiệu quả hơn và hoàn thành nhiều việc hơn trong một khoảng thời gian ngắn hơn. Chúng ta có thể làm việc hiệu quả hơn, tận hưởng nhiều nội dung giải trí hơn, giao tiếp với nhiều người hơn và đi đến nhiều điểm đến hơn trong đời. Nhưng làm nhiều hơn trong thời gian ngắn hơn có đồng nghĩa với những trải nghiệm tốt hơn, thú vị hơn không? Một cuộc sống có nhịp độ nhanh có phải là một cuộc sống hạnh phúc hơn? Ngày càng có nhiều người tin rằng tốt hơn hết là chúng ta nên chậm lại. Cách tiếp cận cuộc sống chậm hơn này được gọi là sống chậm, là một phong trào đối lập, sống chậm, phản đối lối sống nhiệt độ nhanh nhằm đạt được nhiều trải nghiệm trong một thời gian ngắn. Vì sống với tốc độ cao có nghĩa là chúng ta đang sống thường xuyên vội vàng, hỗn loạn, hời hợt và thiếu thưởng thức thời điểm hiện tại. Vì vậy, thay vào đó, sống chậm khuyến khích chúng ta ưu tiên những gì thực sự quan trọng và dành thời gian để tiêu hóa nó. Do đó, sống chậm bao gồm việc đơn giản hóa cuộc sống của một người và tận hưởng khoảnh khắc hiện tại. Khi cố gắng định nghĩa sống chậm về mặt lý thuyết và thực tế, chúng ta sẽ khám phá ra vô số cách hiểu và cách để sống chậm hơn. Vì vậy, có vẻ như sống chậm phần lớn được giải thích theo nhiều cách. Tuy nhiên, những giá trị như sự đơn giản, cân bằng, chú ý và chánh niệm dường như là những thành phần lặp đi lặp lại trong các biểu hiện của lối sống chậm. Nhưng ngoài những thực hành về lối sống, liệu có nền tảng triết học nào cho việc sống chậm không? Ý tưởng sống chậm lại không phải là mới. Ví dụ, các nhà tư tưởng như Henry David Thoreau và Arthur Schopenhauer thích sống chậm rãi. Video này không chỉ khám phá lối sống chậm và cách thực hành lối sống đó, mà còn khám phá một số suy tư triết học ủng hộ ý tưởng sống chậm. Khả năng tăng tốc một số khía cạnh của cuộc sống và phù hợp với càng nhiều trải nghiệm càng tốt. Trong một đời nghe có vẻ như là một sự làm giàu, càng nhiều kinh nghiệm càng tốt. Ngoài ra, bằng cách làm mọi việc nhanh hơn, chúng ta có thể sống hiệu quả hơn, hoàn thành nhiều việc hơn trong thời gian ngắn hơn. Nhưng tốc độ tăng lên này có nhược điểm, vì số lượng trải nghiệm của chúng ta càng nhiều có thể làm giảm đáng kể chất lượng của chúng. Khi chúng ta liên tục vội vàng, có thể không có thời gian hoặc không gian tinh thần để tham gia đầy đủ vào các hoạt động mà chúng ta đang tham gia. Chúng ta có thể lướt qua các bữa ăn, cuộc trò chuyện hoặc các hoạt động khác mà không thưởng thức chúng một cách trọn vẹn, khiến chúng cảm thấy kém thú vị hoặc thỏa mãn hơn. Ngoài ra, khi luôn vội vàng, chúng ta có thể bỏ lỡ những chi tiết hoặc sắc thái quan trọng trong trải nghiệm của mình. Ví dụ, giả sử chúng ta đang lướt qua một triển lãm bảo tàng. Trong trường hợp đó, chúng ta có thể không dành thời gian để đánh giá đầy đủ từng tác phẩm nghệ thuật, hoặc đọc các mô tả đi kèm. Điều này có thể làm giảm sự hiểu biết và sự thích thú của chúng ta đối với toàn bộ triển lãm. Cuộc sống với tốc độ nhanh cũng có thể dẫn đến sự kích thích quá mức hoặc choáng ngợp, đặc biệt nếu chúng ta không ngừng cố gắng để có được càng nhiều trải nghiệm càng tốt. Và khi luôn di chuyển, chúng ta có thể không cho mình đủ thời gian chết hoặc không gian để xử lý trải nghiệm của mình, khiến chúng cảm thấy ít ý nghĩa hoặc đáng nhớ hơn. Vì vậy, chúng ta có thể nghĩ rằng mình đã trải nghiệm rất nhiều, nhưng thực ra chúng ta đã trải nghiệm nhiều thứ một cách hời hợt và thường ít chú ý đến chúng. Ít chú ý hơn có thể tác động tiêu cực đến hạnh phúc của chúng ta. Ví dụ, khi liên tục vội vã và không hoàn toàn gắn kết với môi trường xung quanh hoặc trải nghiệm của mình, chúng ta có thể bỏ lỡ những khoảnh khắc vui vẻ hoặc mãn nguyện. Chúng ta có thể không dành thời gian để đánh giá cao những điều nhỏ nhặt có thể mang lại hạnh phúc cho mình, chẳng hạn như dành thời gian cho những người thân yêu, ngắm cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp, thưởng thức một bữa ăn ngon, hoặc chỉ đơn giản là suy ngẫm về những trải nghiệm trong quá khứ đã mang lại cho chúng ta niềm vui.
Đi nhanh cũng phải trả giá, nó có thể gây hại cho sức khỏe tinh thần và hạnh phúc của chúng ta. Khi liên tục di chuyển và không dành thời gian chăm sóc bản thân, chúng ta có thể cảm thấy kiệt sức, lo lắng hoặc chán nản. Hơn nữa, chúng ta có thể quá tập trung vào việc đạt được mục tiêu hoặc hoàn thành công việc, mà bỏ qua những điều thực sự mang lại cho chúng ta hạnh phúc và sự mãn nguyện, những điều thường đơn giản và dễ dàng đạt được. Trong một thế giới đề cao năng suất và văn hóa hối hả, việc chậm lại và lùi lại một bước có vẻ phản trực giác. Nhưng nó có thể làm tan biến sự căng thẳng và hỗn loạn che mờ điều mà chúng ta thực sự đang tìm kiếm. Những cảm giác được mô tả là mãn nguyện, vui vẻ và hạnh phúc. Vậy các triết gia xưa nói gì về việc sống chậm lại để tận hưởng trọn vẹn hơn? Nhà triết học Hy Lạp cổ đại Epicurus đã thuyết giảng về một cuộc sống đơn giản, tận hưởng sự hài lòng với một chút thay vì theo đuổi vô tận những thú vui vô ích. Triết lý của ông cho thấy rằng những thứ chúng ta cần để sống hạnh phúc, như thức ăn đơn giản, chỗ ở và sự yên tĩnh, đều dễ dàng có được. Đối với Epicurus, niềm vui thích nhất là tĩnh tại. Đó là niềm vui khi thỏa mãn được những ham muốn của mình, không còn cần hay muốn nữa. Tuy nhiên, niềm vui di chuyển thoáng qua và tạm thời, chẳng hạn như việc tận hưởng giải trí, thức ăn và giao hợp. Việc Epicurus ưu tiên những thú vui tĩnh hơn những thú vui động có liên quan đến khái niệm sống chậm, vì nó nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hiện tiếp cận cuộc sống một cách có chủ ý và tỉnh táo hơn. Trong trường hợp này, là chọn lọc những thú vui mà một người lựa chọn. Các cá nhân có thể đạt được cảm giác cân bằng và mãn nguyện hơn trong cuộc sống của họ, bằng cách tập trung vào việc nuôi dưỡng những nguồn vui thú và thỏa mãn lâu dài, ổn định hơn là liên tục tìm kiếm những cảm giác mạnh và phiền nhiễu tạm thời. Niềm vui của chúng ta càng đơn giản, thì chúng ta càng dễ dàng đạt được trạng thái mãn nguyện. Nếu chúng ta có thể dễ dàng thỏa mãn mong muốn của mình, chúng ta sẽ ít căng thẳng hơn và tiết kiệm được nhiều thời gian hơn để ngồi lại, thư giãn và chỉ đơn giản là tận hưởng cảm giác hài lòng của việc tồn tại. Vì vậy, chúng ta có thể nói rằng tham gia vào thú vui tĩnh là hình thức sống chậm cuối cùng, vì việc trải nghiệm niềm vui tĩnh đòi hỏi chúng ta phải chậm lại và ngừng theo đuổi. Niềm vui tĩnh thường được tận hưởng từ từ. Làm thế nào chúng ta có thể tận hưởng sự hài lòng nếu chúng ta lại bận rộn theo đuổi niềm vui tiếp theo? Cuốn sách Hoàn đơn của triết gia người Mỹ thế kỷ 19 Henry David Thoreau mô tả trải nghiệm của ông về việc sống một cuộc sống đơn giản gần Cancun ở hồ Hoàn đơn. Ông ấy nhấn mạnh tầm quan trọng của việc sống chậm lại và sống có chủ ý. Ông tin rằng lối sống nhịp độ nhanh của xã hội cản trở cuộc sống đích thực, và chúng ta nên đơn giản hóa cuộc sống của mình để thực sự trải nghiệm hạnh phúc. Tôi trích dẫn: tôi đi vào rừng bởi vì tôi muốn sống thong dong, chỉ đối diện với những sự kiện tinh túy nhất của cuộc sống, và xem thử tôi có thể học được những gì nó phải dạy tôi hay không, và không để đến khi tôi gần chết mới khám phá ra rằng mình chưa hề sống. Thoreau tin rằng, bằng cách sống chậm lại và đơn giản hóa cuộc sống, chúng ta có thể hòa hợp hơn với thiên nhiên và nội tâm của chính mình. Vì vậy, ông khuyến khích mọi người ngắt kết nối với những phiền nhiễu của cuộc sống hiện đại, chẳng hạn như công nghệ và chủ nghĩa tiêu dùng, thay vào đó tập trung vào những niềm vui đơn giản của cuộc sống, như tham gia vào công việc có ý nghĩa, dành thời gian cho thiên nhiên và vun đắp mối quan hệ sâu sắc với người khác. Nhà triết học Trung Quốc cổ đại Lão Tử cũng cho thấy tầm quan trọng của việc sống chậm lại và sống hài hòa với thiên nhiên. Trong Đạo Đức Kinh, ông có câu nói nổi tiếng rằng tự nhiên không vội, việc gì cũng thành tựu không đòi hỏi tốc độ, chỉ cần nhìn vào thiên nhiên. Các quá trình tự nhiên như trồng cây hoặc hình thành sông diễn ra khá chậm, nhưng kết quả không nói dối. Tuy nhiên, theo quan điểm của đạo giáo, nếu chúng ta ép buộc mọi thứ, cố gắng tăng tốc mọi thứ theo những cách không tự nhiên, chúng ta sẽ chỉ gặp rắc rối. Lão Tử tin rằng bằng cách sống thuận theo dòng chảy tự nhiên của vũ trụ, cuộc sống của chúng ta sẽ bình yên và dễ dàng hơn. Khái niệm vô vi được dịch là hành động không cần nỗ lực hoặc không hành động, khuyến khích không nên ép buộc mọi thứ, và trong nhiều trường hợp, hãy chậm lại để hòa mình vào dòng chảy tự nhiên. Vì vậy, đi chậm lại, các đạo gia coi đó là một phương tiện để không ép buộc những quy luật của tự nhiên, điều mà chúng ta có thể đang làm khi vội vã. Trong cả giáo lý của Lão Tử và lối sống chậm, điểm nhấn nằm ở việc tìm kiếm sự cân bằng và hài hòa trong cuộc sống của một người hơn là không ngừng phấn đấu để đạt được nhiều hơn và đẩy bản thân đến bờ vực kiệt sức. Nhà triết học thế kỷ 19 Arthur Schopenhauer tin rằng tốc độ của cuộc sống hiện đại có hại cho sức khỏe con người. Trong bài tiểu luận Trí tuệ đời người, ông lập luận rằng chúng ta quá bận rộn theo đuổi những mục tiêu và mong muốn của mình, điều này khiến chúng ta đau khổ.
Ông viết, điều quan trọng nhất để có hạnh phúc là tránh những điều ác tự nguyện không cần thiết đối với sự tồn tại của chúng ta, và nguyên nhân chính của điều này là sự hối hả, và hối hả đánh dấu sự tồn tại của chúng ta. Sự thay đổi nhanh chóng giữa phấn khích và buồn chán, và sự kích thích liên tục là kết quả đến từ các sắp xếp kinh tế và xã hội phức tạp. Chính những điều này khiến chúng ta mắc phải sự bồn chồn ném chúng ta vào vòng tay của những ảo tưởng mà chúng ta lầm tưởng là hạnh phúc. Kết thúc trích dẫn. Trong đoạn văn này, Schopenhauer gợi ý rằng nhịp độ nhanh, bị kích thích quá mức của cuộc sống hiện đại ngăn cản chúng ta trải nghiệm hạnh phúc thực sự thay vì những ảo tưởng mà chúng ta lầm tưởng về hạnh phúc, như sự giàu có và địa vị. Ông lập luận rằng chúng ta nên cố gắng đơn giản hóa cuộc sống của mình và tránh những phiền nhiễu và nguồn căng thẳng không cần thiết. Do đó, sống chậm phù hợp với niềm tin của Schopenhauer rằng sống chậm lại, hoặc thoát khỏi sự vội vã và hối hả, là điều cần thiết để đạt được hạnh phúc và sự mãn nguyện thực sự. Một ví dụ khác từ triết học của Schopenhauer ủng hộ ý tưởng sống chậm, là sự phân biệt của ông giữa hai loại thú vui của ý chí và thú vui của trí tuệ. Ông coi những thú vui của ý chí thuộc loại thấp hơn, khi chúng phát sinh từ sự thỏa mãn những mong muốn và nhu cầu của chúng ta, chẳng hạn như đói và khát. Những thú vui như thế này chỉ thoáng qua và cuối cùng không thỏa mãn, vì chúng không mang lại hạnh phúc và sự mãn nguyện lâu dài. Tuy nhiên, niềm vui của trí tuệ đến từ việc chiêm ngưỡng khoa học, nghệ thuật và triết học. Schopenhauer tin rằng những thú vui này vượt trội hơn những thú vui của ý chí, vì chúng bền vững hơn và mang lại cảm giác mãn nguyện lâu dài. Thú vui trí tuệ cũng dễ tiếp cận hơn thú vui ý chí, vì chúng tương đối rẻ và không phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài. Thú vui trí tuệ, về bản chất, là chậm chạp. Sau đó, có Marcus Aurelius, hoàng đế khắc kỷ của đế chế La Mã cổ đại, người đã tự đưa ra lời khuyên thẳng thắn, mà chúng ta có thể sử dụng nếu tìm kiếm sự yên tĩnh. Từ trích dẫn, nếu bạn tìm kiếm sự yên tĩnh, hãy làm ít hơn, hoặc chính xác hơn làm những gì thiết yếu, những gì biểu trưng của một xã hội yêu cầu và theo cách cần thiết. Điều này mang lại sự hài lòng gấp đôi, làm ít hơn thì sẽ tốt hơn. Bởi vì hầu hết những gì chúng ta nói và làm đều không cần thiết. Nếu bạn có thể loại bỏ nó, bạn sẽ có nhiều thời gian hơn và yên bình hơn. Hãy tự hỏi bản thân mọi lúc, điều này có cần thiết không? Kết thúc trích dẫn. Về vấn đề sống chậm, chúng ta có thể sử dụng đoạn văn này để nhắc nhở bản thân gắn bó với những điều thiết yếu. Làm quá nhiều việc cùng một lúc sẽ tạo ra căng thẳng. Mặt khác, bằng cách làm ít hơn, chúng ta có thể chú ý hơn đến những việc chúng ta chọn làm và thực hiện chúng chậm hơn và chính xác hơn. Như Marcus Aurelius đã nói, chúng ta sẽ có nhiều thời gian hơn và yên bình hơn. Đó là những thành phần cốt lõi của sống chậm. Vậy, làm thế nào để chúng ta thực hành sống chậm? Đó có phải là vấn đề thu nhỏ vòng kết nối xã hội của chúng ta lại, từ bỏ công việc thường đòi hỏi chúng ta phải làm việc quá sức, và đánh giá cao những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống? Chúng ta có thể làm gì khác để sống chậm lại và tận hưởng cuộc sống trọn vẹn hơn? Có vô số cách để áp dụng ý tưởng sống chậm vào cuộc sống của chúng ta, và chúng ta sẽ khám phá một vài ví dụ thực tế. Đầu tiên là đơn giản hóa lịch trình. Cuộc sống của chúng ta có thể trở nên quá bận rộn và phức tạp, khiến chúng ta căng thẳng và choáng ngợp. Để sống chậm lại, bạn có thể đơn giản hóa lịch trình của mình bằng cách nói không với những cam kết không phù hợp với ưu tiên của bạn, nghỉ giải lao khi cần thiết và ưu tiên thư giãn và yên tĩnh. Rút phích cấm khỏi công nghệ là một cách khác để làm chậm cuộc sống của chúng ta. Mặc dù sống chậm không bác bỏ những tiến bộ công nghệ, nhưng nó khuyến khích chúng ta tiếp cận chúng một cách có ý thức. Công nghệ có thể là nguồn gây căng thẳng và mất tập trung đáng kể. Để sống chậm lại và hiện diện hơn, chúng ta có thể thường xuyên nghỉ giải lao trước màn hình, ngắt kết nối trong bữa ăn và dành thời gian để yên tĩnh suy ngẫm. Một cách thực tế khác để sống chậm là trau dồi chánh niệm. Chánh niệm là thực hành hiện diện đầy đủ khi tham gia vào các hoạt động hàng ngày của chúng ta. Chúng ta có thể trau dồi chánh niệm thông qua các hoạt động như thiền và yoga. Phù hợp với triết lý đạo giáo, kết nối với thiên nhiên là một cách hiệu quả khác để sống chậm lại, và nó giúp chúng ta cảm thấy vững vàng và bình tĩnh hơn. Dành thời gian hòa mình vào thiên nhiên đã được chứng minh là giúp giảm căng thẳng và lo lắng.
Triết lý Wabi Sabi của Nhật Bản gợi ý một phương pháp tắm rừng, trong đó chúng ta cố tình giảm tốc độ khi đi dạo trong rừng. Thay vì hướng đến mục tiêu, đi từ điểm A đến điểm B, chúng ta tập trung vào vẻ đẹp của thiên nhiên và mở lòng đón nhận khả năng chữa bệnh của nó. Mặc dù cuộc sống hối hả có vẻ vui vẻ và thú vị, nhưng đó không nhất thiết là chìa khóa dẫn đến hạnh phúc. Sống chậm lại có thể là một trải nghiệm bổ ích. Thay vì nhanh chóng và hời hợt hơn, chúng ta cố ý nắm lấy ít sâu sắc hơn và trong hiện tại. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.